Khánh Chi và Minh Tuân. chào mừng tất cả khán giả quay lại với chương trình Come Out. Chị ơi, sao cưng? em thường nghe chị bảo là những thành viên ở trong cộng đồng của mình á, có những người vừa đẹp hoặc là những người tài giỏi. Trong cộng đồng mình nhiều người đẹp và nhiều người tài giỏi lắm cưng Hôm ơi. nay có một người vừa đẹp và vừa tài giỏi. Ủa vậy nữa hả? Trời, xong giới thiệu ra cho chị gặp coi. Rồi, Ngay từ nhỏ mình đã tập được cái tính tự lập của mình, tự mang lại cho mình niềm vui. Những người nào quá thành công, cái bản án mà để lãnh lại đó là sự cô đơn. Khi mà mình quá đẹp, quá thành công hay quá giỏi. xin mời Nhưng khách mà mời phải- của ngày hôm nay. Chào em. Hai em. Em giới thiệu đôi nét về bản thân mình cho mọi người biết nhé. Hiện tại trước mắt thì Leo Đình Bảo xin cảm ơn chương trình đã tạo điều kiện để mà ngồi ở đây cùng với hai MC xinh đẹp. Bảo là từng làm việc với chị Lâm Khánh Chi rất là lâu rồi, nhiều lắm rồi. Đây Mấy là cái lần đầu năm tiên cái gặp nhiều. Tuân. Đây là lần đầu tiên gặp Tuân. Ở ngoài đẹp trai á, đẹp trai rất là nhiều. Bảo là photographer và fashion designer. Hiện tại bây giờ Bảo là 32 tuổi và hiện đang là giám đốc của công ty trách nhiệm hữu hạn cùng tên của mình, chuyên cung cấp về đầm haute couture và art photography tại thị trường Bangkok và Việt Nam. Chị thấy khi mà Bảo ngồi xuống là chị nghe cái profile nó rất là hoành tráng không? Hoành tráng quá trời luôn á. Thật sự là Bảo đang có một cái sự đấu tranh giống như chị Lâm Khánh Chi hay là Hương Giang hay tất cả mọi người đang đấu tranh về cộng đồng LGBT rất là nhiều. Những về gay người ta tự hào về gay, les người ta tự hào về les, chuyển giới người ta rất tự hào về chuyển giới. Nhưng có một cái giới tính là bisexual, mọi người không thể nào tự nhận mình là bisexual được. Bởi vì mọi người cảm thấy không an toàn đối với bisexual. Sao vậy cưng? Bạn gái đầu tiên của em nói là em là quen Bảo rất là mệt. Tại vì em phải canh con trai và canh luôn cả con gái nữa. Có những người ta lại nghĩ là bisexual là một cái rào chắn ở bên ngoài để bảo bọc về phần giới tính giả ở bên mình. Tức là nó gay mà nó không chịu nói là gay, mà nó phải nói là bisexual để nó còn níu kéo một phần phụ nữ nó lại. Nó là như thế. Mà xưa là vừa Gái quen vừa trai trai. được, vừa quen gái được. Đúng rồi. Thời gian khi mà Bảo sinh ra, ba mẹ không thương Bảo. Tại vì ba của Bảo là ở miền Trung và rất nặng về cái phiền giới tính, mà mình là cái cháu đích tôn. Khi mà mình lớn lên một tí rồi, ép mình ở nhà bắt hành học là cho mình ba cái nghề. Nghề thứ nhất là nghề thầy giáo, nghề thứ hai là nghề thầy tu, và nghề cuối cùng là nghề bác sĩ. Tại vì sao? Thầy giáo đi đâu cũng được kính trọng, thầy tu đi đâu cũng được gập đầu. Và bác sĩ người ta nói một câu ví von gì nè, nghề nào cũng gọi là con là thằng, chỉ có bác sĩ mới được gọi là bác. Tôi thắc mắc là Bảo bỏ nhà đi đó, từ lúc mấy tuổi? Bảo bỏ nhà đi thì đến nay là có 10 năm là 20 mấy tuổi, là khoảng Mấy tầm tuổi? hình như là năm đầu, năm 2 đại học á. Hồi nhỏ chị biết hả, gia đình chưa bao giờ mà nói ba thương con hay mẹ thương con. Ở nhà có một cái cửa lớn, người ta gọi đó là cái cửa, nhưng Bảo gọi đó là một cái cổng xuất ngoại. Cứ ở nhà bị đánh làm sao là bước ra khỏi cái nhà đó là mình phải cười. Và ai cũng nói là gia đình bác sĩ là giàu lắm, mà trong túi không bao giờ có tiền đi học. Giống như là mình được 7 điểm đi về nhà, bắt đầu chửi đánh. Mà bắt đầu mình lên được 8-9 điểm đi về, cầm cái sổ liên lạc đi về. Đúng rồi, người ta đi học thì phải như vậy, đúng rồi, chưa bao giờ một lời khen. Rồi cái tuổi thơ của mình nó được trôi qua tới cái mức mà mình ham dẻ, tới cái mức mà mình ghiền. Cái mình mới lấy cái tiền mà đi ăn á, mình nhịn ăn. Hồi đó bây giờ mập rồi cho đỡ ốm lắm. Ốm là tại vì không có ăn uống được nhiều, lấy cái tiền đó để làm gì? Để tích góp từng đồng từng cát lại, cái đi đưa cho con nhỏ bạn cùng lớp á, ngồi cạnh bên. Ê, tao đưa cho mày tiền, mày cho tao mượn cuốn truyện mày đang đọc. Thì Bảo mới đọc hết chuyện này tới chuyện kia, thì Bảo mới học cái cách vẽ của những cái họa sĩ ở trong đó á. Em ngồi cái lấy cái giấy tập ra, em vẽ theo. Còn giải trí thì thật sự ngoài không bị nhốt ở nhà nên không có đi chơi. Nên thường ngày xưa có cái tiệm thợ mộc ở bên gần xóm á, chạy qua bển lấy cái áo căng này vậy nè. Cái căng ra, cái bắt đầu bỏ mấy cái cục mặt cưa á, với lại cái cục mà gỗ người ta cắt cục á, bỏ vô đầy áo, bắt đầu về nhà nằm ở trên sàn nhà đó, có đổ cái cục gạch ra, sắp hình robot, hình tòa nhà, hình cái xe và tự chơi. Tức là ngay từ nhỏ mình đã tập được cái tính tự lập của mình, tự mang lại cho mình niềm vui. Và mọi người cũng chưa bao giờ biết là mình ở trong trường mình bị đánh như thế nào, mình bị kỳ thị như thế nào, rồi mình bị áp bức bất công như thế nào. Kỳ thị từ trong gia đình, kỳ thị cho tới phần giới tính. Ngay cả phần giới tính rất là kỳ thị. Quen con gái nó không yên tâm, quen con trai nó cũng không yên tâm. Tại vì nó biết là nếu như mình ngoại tình, có thể là mình ngoại tình cả một cái hệ rất là rộng. Ví dụ bây giờ mình đang quen con trai, nó biết là mình có thể ăn dụng, mình vẫn ăn được con gái. Mà nếu mình quen con gái, mình vẫn ăn dụng được con trai, nó cũng không an tâm. Mình làm cách nhưng mà mấy cho Tuân thắc mắc nhá, có nghĩa là cái việc mà mình ăn vụng á, người ta sẽ phải thấy một cái dấu hiệu gì đó ở mình, người ta mới phải suy nghĩ quá nhiều như vậy. Còn nếu như mình cho người ta được cái niềm tin á, thì người ta đâu có suy dù nghĩ. nam hay nữ, người ta cũng không phải lo lắng quá nhiều về điều đó. Mình tạo cho họ một cái lòng tin thì vẫn chị nghĩ vẫn được mà. Thực ra thì những người nào quá thành công, cái bản án mà để lãnh lại đó là sự cô đơn. Khi mà mình quá đẹp, quá thành công hay quá giỏi, cái sự mà mình nhận lại là phải là cô đơn. Mà khi mà mình kìm được cái sự đồng điệu là kiếm được người nói chuyện với mình thôi, để hiểu thôi, chứ không cần tiền bạc á, rất khó, cực kỳ khó. Nên bởi vậy những cái người mà em yêu á, thật sự là họ không bằng em. Em không thể kiếm những người nào hơn cái đầu em được.
và em cũng không thể kiếm được ngang đầu em được, rất là khó kiếm. Em cứ lo kiếm tiền nữa, hầu như em sẽ quen với những bạn mà nhỏ hơn em, hoặc những người nhận thức chưa tới hoặc chưa trưởng thành. Và những bạn chưa trưởng thành là bạn rảnh, mà yêu mấy đứa rảnh á, thì rất là mệt. Tại vì cái lúc mình bận thì nó rảnh nó sẽ hỏi anh đang ở đâu đó, anh làm gì đó, bắt đầu nó ghen. Rõ ràng Bảo là một người bisexual đúng không? Yeah, là đúng trước đó đầu tiên Bảo quen con gái trước, rồi đến lúc nào Bảo phát hiện là Bảo cũng có tình cảm với con trai? Thật ra không phải phát hiện, tại vì mình chỉ cần yêu nó là cảm xúc, không phân biệt về tuổi tác, giới tính, bất kỳ gì hết. Chỉ cần ở bên cạnh người đó, tim mình đập mạnh, mình có cảm giác với người đó là được hết. Tuân có một cái thắc mắc là có nghĩa là khi nào Bảo phát hiện ra mình thích con trai, người con trai đầu tiên mà mình thích là năm mấy tuổi? Năm đầu đại học, cả một trường nói cái thằng đó là con trai gặt. Bắt đầu đứng bên đây ngồi vẽ lú mắt bên kia coi nó vẽ. Tại vì cái đẹp nhất là cái giá trị lao động. Mình không phải thấy nó đẹp trai, mà nó tập trung vô cái phần bài vẽ của nó đẹp một cái dã man lắm, mồ hôi rớt thấy cũng đẹp nữa. Cái bắt đầu mình ngồi, bắt đầu mình thương từ cái lúc đó thôi. Dạ, mình rất thích. Nó chỉ dừng ở mức độ đó thôi, chứ nó không có được nói ra. Chị nghe cái thông tin trên mạng đồn em mang hai dòng máu Việt và Thái. Dạ, đúng. Lý do tại sao có cái thông tin đó? Khoảng thời gian phá sản lần thứ 2 là khoảng thời gian mà lông bông bên Thái. Em qua Thái chơi. Dạ, bị giật ba lô. Trong ba lô là nó có tiền nhà nè, có máy ảnh, có len, là cái mưu sinh của mình mất tành. Đứng ở giữa thành phố Bangkok, không biết làm gì nữa, Không còn đồng nào hết. không còn cái gì luôn. Mà ngày về nó còn 4 ngày nữa. Rồi chị hỏi làm gì giờ? Sự là cái lúc đó mình không biết tiếng Thái, mà tiếng Anh mình cũng không giỏi lúc khoảng thời gian đó luôn. Còn đúng trong bạc trong túi, ở bên đó có một cái chai bia mà em về em lấy cái tên là Leo Đình Bảo á. Hồi đó nó có cái chai bia leo, mua đúng một chai bia đó nóc uống mình vậy đó, rồi khóc như một thằng khùng đó. Khóc không biết cái gì mà cứ khóc hoài vậy đó. Thì một cái nhóm nó đi qua, thì có một chị đó, chị đưa đồ ăn. Chị đó ở Thái nhưng mà chỉ là người Việt. Ai người Việt? Dạ. Mà ngày xưa gọi chị cho nó vui, tại vì người chuyển giới mà chị. Tự nhiên mình có cảm giác bà này như yêu đơn phương, y như là cái tình cảm mà yêu như máy bay á, kiểu giống vậy á. Mình rất là sợ. Rồi lúc đó hết sốc hết đính rồi qua cơn bắt đầu thấy sợ. Rồi khi bà cứ hỏi tới bây giờ còn gì đâu mất, đừng kể thôi. Kể dần dà giữ mối quan hệ liên lạc lại với nhau, hồi nào không biết nữa, tự nhiên lại chuyển thành mom, gọi là mẹ. Rồi bắt đầu là mẹ là cái người mà đi cùng với mình trong những lúc mà mình buồn nhất, khi mà mỗi lần buồn là về Bangkok. Là thân với Đúng rồi. với cô đó luôn. Đúng rồi, mẹ nhận là con luôn. Mà hiện tại giờ mẹ đang làm về thẩm mỹ, nên tất cả cái mặt của Bảo hiện tại bây giờ là do mẹ nhúng tay vào, chứ hồi đó không được cái mặt này. Mỗi lần mà đi cùng với mẹ nó như chuột bạch á, mà chỉ cần ngồi xinh đẹp ngồi kế mẹ thôi là mẹ chốt được cái deal mà làm môi, làm cằm hay làm cái gì đó rồi đó là mình được hưởng phần trăm. Thì cái đó là một cái may mắn của mình. Tự nhiên mỗi lần đi về cái tự nhiên mình có một cái sự hạnh phúc với mẹ. Là có nghĩa là từ mối quan hệ đó mà người ta đồn ra là Đúng rồi. Rồi có một cái tin đồn dữ dội hơn nữa là Bảo bỏ 10 tỷ để mua một căn penthouse để làm studio chụp hình. Cái đó là một cái trả góp. Và tới giờ cũng trả gần xong rồi, nằm ở bên quận 8. Lần đó là muốn chuyển lên hết trên nóc á, tại vì mình hay theo cái sống theo cái kiểu feeling. Tại vì không có bạn thân, mỗi lần em qua Thái em hay lên ở trên mấy cái nơi cao cao để em nhìn xuống mấy cái tòa nhà á, thì em lại thích. Nên đó là lý do tại sao em quyết định mua penthouse. Tại vì ít nhất, tệ nhất thì vẫn bung cái cửa ra, mình vẫn một mình một cõi, mình giải quyết cái buồn được. Chỉ cần giải quyết được đúng cái buồn của em thôi, tại vì biết em buồn ngày em buồn cỡ chừng tiếng hơn à. Qua cơn đó bắt đầu em mạnh lại rồi. Em có mở studio ở bên Thái Lan không? Dạ đúng, em mở một cái ở gần một cái này hả? Dạ đúng rồi. Mà cái đó em mở lâu chưa? Em mở ở đây được 2 năm. 2 năm rồi đó. Là ở đây một cái, bên kia một cái. Em thuê bên đó hả? Dạ em thuê bên đó. Đầu tư, cái kinh phí đầu tư bên Bỉnh nhiều không? Không, cực kỳ rẻ. Mọi người nghĩ cái nhiều nhất bây giờ là chất xám, nên bởi vì em sống được bên đó. Em nói lần đầu tiên em mở, em nói em chơi liều với bản thân mà. Em nói nếu như mà mở mà quá 6 tháng gọng nổi bể vốn hết banh tanh nha, dục. Vậy mà sống. Nó ác vậy đó. Rất là nhiều. Rồi có mấy lần dại dột đi vay vốn ngân hàng cột đèn á để duy trì cuộc sống á. Mọi người có chơi cái vụ đó không? Cái đấy là lãi suất cao đúng không? Mà nó chơi một cái bằng đầu dây với nhau. Tức là mượn đứa này trả không đủ đúng không? Anh giới thiệu cho mày một chị mượn tiếp. Nó cho người khác vô. Nó nhầy hơn nữa. Là cũng có nhóm đó không? Mà hồi đó là em dính vô mà em ra được là em mừng muốn chết á. Em gọi là từ mừng muốn chết luôn. Mà may mắn không phải do tài năng của em, mà là do cái mặt của em mang lại. Hồi đó có những người tự nhiên thương em. Đó giúp em hả? Mà em nói em không thương ta nha, người ta vẫn cho. Tôi vẫn giúp. Người ta vẫn nuôi hy vọng đến một ngày nào đó em làm boss được. Mà em không phải boss, bên nó ác gì đó. Tới tận bây giờ vẫn còn nuôi hy vọng luôn. Mà em nó không làm được đâu. Kiểu anh em mình không có kiểu gì mà dính được hết trơn á. Ngộ à. Em bị mấy cái vụ đó không được luôn. Dạ em bị vụ đó. Nhiều người ta muốn em làm boss nên người ta đến với em đúng không? Nhưng em không làm được. Mà cái mặt của em kỳ, em cười là y chang boss.
Còn chuyện tình yêu của em, Chuyện tình yêu của Bảo chuyện á. tình yêu của em như thế nào? Mối tình đầu tiên vào lúc mấy tuổi? Ngoài cái vụ cái người mà em yêu đơn phương trong trường nha. Sau đó là em yêu ai? Khám phá bản thân của mình bằng yêu, tại thiếu tình thương á nó sẽ đi kiếm tình thương. Cái khoảng thời gian đó là khoảng thời gian mình chưa biết mình thích cái gì, đam mê cái gì, mình cắm đầu với mình yêu. Gần nhất đây là một bạn mà em yêu cực kỳ nghiêm túc, mà em nghĩ là vượt qua hết cái cảnh giới mà một LGBT người ta cần luôn á. Tức là qua cái ngưỡng gia đình là cái ngưỡng nặng nề nhất. Tới nỗi hai đứa sống nhau như một vợ chồng, chỉ cần có nó em chống cả trời em chống cũng được, em kiểu như vậy luôn á. Mãnh liệt vậy đó hả? Mạnh lắm. Bạn đấy là nam hay nữ mà? Bạn đó là nam. Cái lần mà hai đứa đi ở Kuala Lumpur cũng đi thuê một cái chiếc xe máy, một chồng một vợ một cái xe hứa phóng đi thôi, cứ tới chỗ nào cảnh kiết này nọ, từng dầm mưa với nhau, dải nắng với nhau, đi hết cái chặng đường đó em thấy thích. Có một lần đi với Nhân nhưng mà cái bình xăng ở trên xe nó hết rồi, kìm ở trên Google Maps không kiếm được cái cây xăng nào gần đó. Sao không đổ chứ? Em bị ý á, Đi chơi hả? em Vui bị luôn quên luôn hả? Dạ. Mà chị biết đó là cái kiểu mà khều khều móc móc bụng mà cười á, nó phê đến mức mà quên không nhớ được cái chung đó nó còn xăng hay không. Thì đi chạy rồi thì vợ là người rất là thích trắng sợ đen và rất là sợ cực, sợ đổ mồ hôi, thích mùi thơm lắm. Là vô vọng không có xăng để đổ, chết chát rồi. Cái con thằng chạy lên dân bản xứ, cái nó nói với mình là nó sẽ giúp mình bằng cái việc là một đứa đứng giữ xe, còn một đứa thì nó lên nó chở nó đi mua xăng để đi về đi ngược lại. Thì mình mới nghĩ là nắng nôi như thế này không có chỗ mái che thì cái thằng chồng là cái thằng chịu nhiều nhất, nên em sợ lại giữ xe, em để cho vợ em đi. Rồi để vợ em đi xong một quãng thời gian 5 phút 15 phút Không thấy. nửa tiếng, hơn 2 tiếng đồng hồ Không thấy hồi âm. không thấy về. Lúc đó em bị quản mà em nói làm gì giờ, mà trong khi lúc đó là vợ của em đang nói dốc gia đình là đi chơi với nhóm bạn á, để đi qua nước ngoài với em giục cái xe luôn. Em nói em kêu gào chăn chỗ cái khu người Ấn á, để em kiếm cái người yêu của em. Hồi nãy là cái sự quyết định sáng suốt của em là sợ vợ em đen, nhưng đó là quyết định ngu nhất trong cuộc đời của em mà em làm được điều đó. Thì cái xe chạy về, bà chạy tạch bà chạy về, bà bỏ xuống. Khoảng thời gian mà đi có xăng thì có, mà không có đồ đựng xăng. Hai má mới bắt đầu chạy đi kiếm cái bình để đựng xăng á. Mấy tiếng đồng hồ? Mấy tiếng đồng hồ đi kiếm cái bình để đựng xăng á. Cái bà đi xuống, bà đi về, em đứng ở bên con lương bên đây, trời ơi tao nói như một bộ phim Hàn Quốc. Em khóc ròng rã, em chạy về em ôm, em giục cái bình xăng em ôm, giống như là yêu lại từ đầu á, cái kiểu giống như vậy á. Tối ngày hôm đó hai vợ chồng đi ăn ở một cái quán, một cái nhà hàng ven sông, mới nắm tay nói chiều anh sợ mất em. Thiệt là trời, sợ mất em. Rồi hy sinh nhiều lắm, cho đến khi một đứa trẻ nó biết kiếm tiền, đồng tiền nó phá hư tất cả. Ai ở đây từng yêu sẽ biết được tình cảm đẹp nhất là khi mà hai đứa cùng đi với nhau ăn một bịch tráng trộn. Yêu với nhau đẹp nhất là khoảng là mua một bó hoa chỉ cần một cái bông hồng 5.000 thôi, không cần một bó hoa nhiều tiền. Tình yêu đẹp nhất khi tiền nó không nhúng tay vào. Hai đứa từng đi du lịch với nhau, chia nhau một cái ở trên tòa Ba Giọt Sky, nó có trong một cái menu kiếm một cái số nào ít số 0 nhất để uống với nhau, chia đôi với nhau, anh hút miếng em hút miếng, tình cảm hạnh phúc. Cho đến khi một đứa trẻ một ngày nó kiếm được vài chục triệu Là có suy nghĩ khác. nó suy nghĩ khác, bắt đầu nó suy nghĩ khác. Bằng cái mà mình chia sẻ ở đây á, tức là bạn nó nghĩ là mình kiếm tiền không lại bạn đó. Thế mà nó không nghe mình nữa, nó không còn coi mình là người lớn nữa, Không tôn trọng. nó không nghe mình nữa. Đó em thương lắm, em nói là cả thế giới của em đang ôm trong lòng. Nhưng rồi sau hết tất cả đổ vỡ, em nghĩ em đang ngủ với ai vậy? Tiền nó thay đổi rất nhiều thứ. Đến nỗi bây giờ hiện tại bây giờ em có dư sức, em trả được những cái khoản con không nhiều nhất cho cái menu của trên Ba Giọt Sky rồi. Em mỗi lần sinh nhật của em vẫn đi ngồi đúng chỗ đó, kêu đúng món đó, kêu những cái món đắt tiền nhất mà hai đứa từng ao ước với nhau. Anh, sau này chúng ta có tiền rồi, mình quay lại mình sẽ kêu được mấy món này, không bị nhân viên khi dễ nữa. Nhưng khi mà ngồi đó không còn nữa. Mà mình ăn tôm hùm, mình ăn tất cả mọi thứ trong nước mắt. Rồi có một cái lần, mình chỉ nhớ có đúng một cái lần thôi, mình hỏi tiền có thật sự mang đến hạnh phúc cho con người không? Mà bạn đó hiện tại bây giờ đang sống một cái lối sống của tuổi trẻ hiện tại bây giờ đang sống rất là nhiều mới bị sai lệch, đó chính là sống vì người ta. Tức là mình ở nhà ăn mì tôm cũng được, nhưng mà mình phải check in mình ở sang chảnh. Mình mặc đồ ở nhà đồ Sina cũng được, nhưng mà phải mặc một cái đồ giả hiệu để cho người ta coi, người ta tôn trọng mình. Và cái khoản tiền mà Bảo lấy ra để cứu cái mạng bà ngoại của mình á, khi mà ở trong bệnh viện mà sợ bà mất, bệnh viện sợ bà mất, nói em ơi anh kiếm khoản tiền này á để khi nào trong kia nó báo mà có phẫu thuật á, anh đưa tiền đó lại cho bà để cứu mạng bà là người thân cuối cùng của anh.
thì bạn đã lấy cái tiền đó thì bạn đi xe xua cho cái mà dân trên mạng nó đang muốn bạn coi. Ủa nhưng mà tại sao Bảo lại đưa cái số tiền đó cho bạn đó giữ vậy? Vợ chồng tiền chung, yêu là âm dương hòa hợp. Sướng hai đứa cùng sướng, vui hai đứa cùng vui, buồn hai đứa cùng buồn. Tiền không đại gì hết, yêu là chung. Nhưng mà cái số tiền đó nó có một cái tác dụng rất là lớn với một người khác, nên tôi nghĩ là mình phải có suy nghĩ khác về cái số Đúng tiền rồi, đó không chứ. có suy nghĩ chứ. Anh nói là lần cuối cùng mà chia tay á, có chắc là này là tiền của ngoại anh á. Anh suy nghĩ kỹ chưa? Anh có thể cho em nhiều hơn như thế này. Anh suy nghĩ kỹ chưa? Bạn đã nhận lấy. Tức là mình đã cho cái cơ hội cuối cùng. Tức là bạn nhớ nhận lấy. Và chia tay rất là êm đẹp. Nếu như Bảo còn thương ở đó nhiều như vậy và Bảo có thể nhận được là người ta quay đầu đó, thì tại sao mình không cho nhau một cơ hội? Có cho người ta cơ hội Thật không? ra rồi sau đó những khoảng sinh nhật nè, bạn đã nhắn tin nè, những lúc bà mất bạn đã an ủi nè. Và thật sự là mình có những cái nhục nhũi lòng, mình muốn bỏ hết tất cả để tìm được cái địa chỉ coi nó nằm ở đâu để mình lại mình ôm nó. Mỗi đêm bà vẫn giữ một cái thói quen đó là chạy tới cái nhà trọ mà ngày xưa hai đứa còn ở á, chỉ cần dừng xe máy rồi ngước lên đứng nhìn, chỉ đứng nhìn thôi, không làm gì. Nhưng mà có một cái mà bà suy nghĩ nào, CEO phải cứng cỏi không? Tiền nó không có thay đổi con người, nó chỉ làm cho bản chất con người lòi ra nhanh hơn thôi. Và thật sự là bạn đó kiếm nhiều tiền không phải là tiền đó nó thay đổi bạn đó, mà do cái đó nó nằm trong con người của bạn đó từ trước rồi, từ cái lúc mà mình ôm, từ cái lúc mình hung, từ cái lúc mình hy sinh rồi. Vậy thì mình mở lòng ra đối với một người như vậy có phải là ác với bản thân mình là đầu tiên, mà ác với bạn đó là cái thứ hai. Bây giờ mà yêu em vẫn lấy tiêu chuẩn nha, phải sinh năm 95, phải bằng quả, phải tuổi con heo. Cho em hợp với cái tuổi đó. Em phải lấy đúng cái tuổi của người yêu cũ của em để cho cái người yêu mới của em. Chị nghĩ là sau chương trình này em sẽ tìm được một người yêu mà tuổi con heo của em. Bảo, tôi thắc mắc là Bảo đã yêu say đắm một người con trai như vậy. Đã bao giờ Bảo yêu một người con gái kiểu cũng hết lòng hết dạ như vậy chưa? Có hết lòng. Tại cái khoảng mối tình đầu tiên của mình á, là một cái bạn nữ thuộc con nít mà chị, nó yêu dã man lắm. Rảnh quá mà đi học về không có làm gì đâu, rồi yêu thôi chứ làm gì vậy. Trời ơi, hai đứa yêu mà cái kiểu mà phượng gòn qua phượng xe đạp ngày xưa á. Hai bà nhắn tin cho nhau bằng cái việc mà gửi cái thiệp bỏ trong cái gỗ xe, rồi đứa nào mà ra hết tiết trước là chạy xuống bỏ vô, rồi về đọc xong bắt đầu hồi âm lại. Hai đứa yêu nhau tới 3 năm mấy hơn. Cái lần mà hai đứa ngủ với nhau lần đầu tiên thì bạn mặc một cái quần lót của nam. Mà khi mà em đang vui ở trên cái tự nhiên em xuống dưới em thấy cái quần lót của nam, tự nhiên bao nhiêu cảm xúc em nó tuột hết. Mà sao tự nhiên thích mặc quần lót của nam? Mà bây giờ nhiều bạn nữ vẫn thích mặc quần lót của nam, không hiểu lý do tại sao. Mà cái này rất là điều tế nhị mà giờ em đã còn banh quá. Con trai là thích mặc quần lót của nữ. Hả ông, bây giờ có nhiều người vậy đó, rất là lạ luôn. Em không biết mọi người có thể chấp nhận được, nhưng đối với em nổi da gà. Em chịu không được. Mà hồi đó chị biết thôi, yêu lắm. Tự nhiên đang tới cái ngưỡng cửa đó là tự nhiên xuống, chết cha. Hồi bạn đó yêu em á thì bạn cũng có hy sinh cho em rất là nhiều. Chỉ có một việc là bạn không có an toàn với bisexual. Bắt đầu hai đứa bị mệt mới dừng lại. Thì khi mà dừng lại rồi thì cũng có nhiều bạn nữ sau đó. Nhưng mà mình cảm thấy là mình nên có cái sự nghiệp trước. Tại vì em thấy con gái giờ nó cần vật chất nhiều hơn là cái chuyện tình cảm. Còn công đích mà mình đi kiếm tiền kiếm này nọ, tự nhiên cái đâu dính trai. Lúc đó cái điện quen trai. Cho tôi hỏi là nãy giờ Bảo chia sẻ rất là nhiều, ngay cả những câu chuyện riêng tư của mình luôn. Nhưng mà Bảo cũng có nhiều người không thích mình đúng không? Thì nếu như mà cái chương trình này nó phát sóng và những câu chuyện trong quá khứ của Bảo bị đem lên và bị so sánh với những câu trả lời trong chương trình này và họ ném đá Bảo, thì Bảo sẽ như thế nào? Sợ gì ta? Mình thấy mình có gì để sợ ta? Tại vì ngày xưa Bảo không có kiếm được người đồng điệu với mình nói chuyện. Em cảm thấy em giống như bị tự kỷ như người có trên luôn á. Tại vì những cái đứa mà nhận thức ngang tầm em, nó thích đi nhậu đi chơi, mà trong khi em thích đi kiếm tiền, em thích lập luận. Cái tự nhiên em bỏ hết cái đám bạn không ăn chơi không ăn nhậu chung nữa, tự nhiên cái em bước qua cái tầng lớp CEO, tự nhiên em là có bạn. Còn cái việc người ta phán xét người ta đúng, cái đó là quyền của họ. Còn mà nạp vô trong người được của mình hay không đó, thì cái đó mới là cái lỗi của mình. Rồi cái mong ước tương lai của em như thế nào? Mong ước tương lai là em phát triển được cái nghề của em. Thì một buổi sáng thức dậy đẹp trời thì sự nghiệp nó không bao giờ nó nói anh ơi mình chán rồi mình chia tay đi. Mong muốn thứ hai của em một điều nữa nha, từ thiện như muối bỏ biển, làm hoài không hết đâu. Em biết em đi từ thiện rất nhiều nơi, có những người hiện tại bây giờ mấy bé trẻ nó giờ nó không phải thiếu ăn nữa đâu, mà giờ đồ từ thiện chất thành núi rồi, mà bé giờ nó thiếu tình thương. Cái quà của mình á, nó có giá trị rất nhiều hơn những cái thùng mì. Tại vì nó ăn nhiều mì đi chăng nữa
thì nó không có giải quyết được não của nó không có giải quyết được cái nội tâm, nó nằm đó này vẫn buồn. Bảo rất là muốn là quy động những người giống Bảo, mình ban cái giá trị tinh thần. Và cảm ơn em rất là nhiều vì thay mặt chương trình, và chúc em sẽ gặp được người yêu mà em mong đợi giống như một bức tranh để cho em có cảm xúc trong tình yêu, và chúc em được thăng hoa trong sự nghiệp của mình. Dạ em cảm ơn chị rất nhiều. Rồi, cảm ơn Bảo đến với chương trình ngày hôm nay. Cảm ơn mọi người đã theo dõi chương trình. Và xin mời mọi người theo dõi chương trình Come Out bước ra ánh sáng được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng thứ hai hàng tuần trên kênh YouTube của MCV Media và cổng thông tin Mnet Plus. Tất cả mọi thắc mắc sẽ được giải đáp trực tiếp và nhanh nhất qua fanpage Come Out bước ra ánh sáng. Bây giờ thì xin chào và Hẹn gặp lại.